Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nói đến người khổng lồ, ai cũng nghĩ là chỉ có trong thần thoại. Vậy bạn có tin họ tồn tại trong cuộc sống thực? Hãy để lại câu trả lời của bạn cho mình biết bên dưới phần bình luận. Trước khi bắt đầu cuộc hành trình khám phá về những người khổng lồ đang sống ở thế giới mà hầu như mọi người chúng ta đều thấp và nhỏ bé hơn so với họ. Nếu các bạn thắc mắc những người khổng lồ này cao như thế nào và nặng bao nhiêu thì hãy cùng thế giới hôm nay đến với video. Sao với 9 người khổng lồ còn tồn tại trên trái đất chúng ta? Sergeant Coulson, người cao nhất hành tinh. Người cao nhất thế giới, Sergeant Coulson, đạt kỷ lục thế giới vào năm 2009, lúc anh cao 2m46. Điều kỳ lạ là khung xương của anh vẫn không ngừng cao hơn. Năm 2018, chiều cao của Sergeant Coulson đo được là 2,51m. Không có giải thích nào tại sao anh chàng này lại có chiều cao khủng đến vậy. Trong khi các thành viên trong gia đình Coulson, bao gồm bố, mẹ, 3 anh trai và 1 em gái, đều có chiều cao bình thường. Nhưng Sergeant Coulson lại là trường hợp ngoại lệ. Bên cạnh người khổng lồ Coulson, tất cả mọi người đều biến thành tí hon, ngay cả những người có chiều cao khủng. Mỗi khi người đàn ông Thổ Nhĩ Kỳ này đứng, còn cao hơn rổ bóng rổ. Vậy nếu anh tham gia đội bóng, chắc chắn sẽ không có đối thủ. Ngoài ra, chiếc xe mà Coulson đi được thiết kế không có phần mui để khỏi phải cúi đầu. Ngoài việc nắm giữ kỷ lục người cao nhất thế giới, Sergeant Coulson cũng là người đang sở hữu kỷ lục về bàn tay lớn nhất và bàn chân lớn nhất thế giới. Cứ tưởng rằng chiều cao khác người, anh sẽ khó tìm được bạn đời. Thế nhưng Sergeant Coulson cũng đã gặp được một nửa của đời mình. Người vợ của anh chỉ cao 1m73, thế nhưng sự chênh lệch về chiều cao không làm ảnh hưởng đến cuộc sống của cả hai. Jeff Depp, người có đôi tay khổng lồ nhất thế giới. Jeff Depp được nhiều người đặc biệt danh thủy thủ Popeye, bằng xương bằng thịt ngoài đời sống. Bởi anh sở hữu bắp tay to khổng lồ và khả năng vào tay không đối thủ. Theo đó, khi chào đời, Jeff Depp sở hữu một cánh tay to dị thường. Điều đáng nói là các bác sĩ không tìm ra vấn đề về sức khỏe nào của Jeff Depp. Họ nghiên cứu cả các bệnh di truyền lẫn đột biến gen, nhưng đều không tìm ra điểm gì lạ. Kết luận cuối cùng, tạo hóa đã ban tặng cho Jeff Depp một bắp tay to khổng lồ. Lên 10 tuổi thì sức tay của anh có thể quật ngã con bò và đánh bại trò vật tay với bất kỳ ai trong lớp học, dù là thầy giáo. Từ đó anh theo con đường vật tay chuyên nghiệp và trở thành chiến thần bất bại trước mọi đối thủ. Bởi bắp tay siêu to khổng lồ vốn không cần đến rau chân vịt như Popeye trong truyện tranh. Tuy nhiên, một tai nạn khi đang thi đấu vào năm 1986 khiến Depp nghỉ một thời gian. Ông chỉ trở lại vào năm 2012. Dù không luyện tập nhiều thì sức mạnh và tay to vẫn phát triển và cũng chả tìm nổi đối thủ. Marcy Corinne, cô gái chân dài nhất thế giới. Cô gái đến từ Texas, Mỹ, Marcy Corinne đang nắm giữ 2 kỷ lục Guinness, là người phụ nữ có đôi chân dài nhất thế giới và người có đôi chân dài nhất ở lứa tuổi thiếu niên. Với số đo ấn tượng, chân phải dài 134,3cm, chân trái là 135,36cm, Marcy đã vượt mặt ngôi sao bóng rổ người Nga Ekaterina Lizina, người có đôi chân dài 132cm, trở thành người phụ nữ chân dài nhất thế giới. Lúc mới ra đời, Marcy có chiều cao bình thường như bao đứa trẻ khác. Thế nhưng càng lớn lên, cô bé càng phát triển chiều cao nhanh chóng mạnh. Năm lên 9, chiều cao của Marcy đã cán mốc 1m7. Giờ đây, khi đã là một thiếu nữ 21, Marcy đã cao đến 2,08m và đôi chân chiếm 60% chiều cao tổng thể của cô ấy. Vì có chiều cao khủng, nên đôi lúc cô nàng cũng gặp phải những rắc rối, như bị va đầu vào tường khi bước qua một khung cửa thấp, khó bước vào trong xe hơi, cũng như khó tìm được quần áo vừa vặn với mình. Tuy nhiên, chính sự khác biệt cũng giúp Marcy Corinne có được sự quan tâm của rất nhiều người trên mạng xã hội. Người khổng lồ Sajad Garibi. Sajad Garibi là võ sĩ người Iran, có thể hình đúng nghĩa là khổng lồ với chiều cao 1m88, nặng 175kg và cơ thể cuồn cuộn cơ bắp, giống như nhân vật Hulk khi đã biến hình trong phim Gã khổng lồ xanh.
Với giao diện kiểu thách thức ai dám đến gần, Shahzad Garibi đã tuyên chiến với cả thế giới rằng anh sẽ đánh bại bất kỳ ai dám xem thường mình là một vận động viên thể hình. Thế nhưng lời tuyên chiến của anh đã không nhận được lời đáp. Không một ai dám so ganh với một đối thủ mà khi đối mặt khả năng chiến thắng của mình dường như bằng không. Chính điều này đã làm võ sĩ người Iran phải mất ngủ vì không ai dám đánh với mình. Kỳ thực, khi xem hình ảnh Shahzad Garibi luyện tập, chắc các võ sĩ khác cũng phải chạy mất dép khi anh chứng tỏ độ ly đòn của mình, khi để người khác đấm thoải mái hay dùng thanh gỗ đập thành vào bụng. Elisane Silva, người mẫu khổng lồ. Elisane Silva là một người mẫu đến từ Salinopolis, Brazil. Cô có mẹ cao 1m62 và bố 1m7, trong khi cô cao đến 2m1. Khi lên 10 tuổi, Silva đã cao 1m75, khiến cả gia đình vô cùng kinh ngạc. Bởi chiều cao của cô không phải do di truyền. Những tưởng chiều cao quá khổ sẽ khiến cô khó tìm bạn đời. Nhưng năm 2011, Silva gặp người chồng hiện tại là Francinado. Dù anh chỉ cao 1m65 và đứng chưa tới nách của cô, nhưng cô không quan tâm. Hai người kết hôn vào năm 2015 và sinh được một cậu con trai tên Angelo. Chấp nhận sự khác biệt của bản thân, đến nay Silva đã có thể tự tin phát triển sự nghiệp người mẫu của mình và có cuộc sống gia đình hạnh phúc. Juan Pedro Franco, chàng trai nặng nhất thế giới. Sinh sống ở thành phố Aguascalientes, miền trung Mexico, ngay từ khi lên 6 tuổi, Juan Pedro Franco đã bắt đầu phát phì một cách kỳ lạ khi sở hữu kích thước gấp nhiều lần bạn cùng trang lứa với cân nặng lên tới 60 kg. Vào thời điểm ở độ tuổi thiếu niên, bạn nặng bao nhiêu ký? Chắc chỉ vài chục ký thôi đúng không nào? Thế nhưng Juan lúc này đã nặng khoảng 165 kg. Sau khi trưởng thành, anh chàng này đã nhận được kỷ lục Guinness cho danh hiệu người nặng nhất thế giới với cân nặng vào khoảng 575 kg. Một con số khiến ai cũng kinh ngạc. Với cân nặng này, Juan gần như không thể đi lại, và rồi anh đã quyết tâm giảm cân với hàng loạt những giải pháp như cái bớt dạ dày, được hỗ trợ bởi một nhóm gồm 30 chuyên gia y tế. Anh ấy đã giảm xuống còn 304 kg vào tháng 11 2019. Mặc dù chưa thể có được trọng lượng như người bình thường, nhưng nỗ lực đáng kinh ngạc này đã giúp Juan có thể tự mình thực hiện nhiều việc, như tự đứng lên và bước đi, tự lấy đồ hay đi vệ sinh. Oliver Ritter. Những ai theo dõi phim Game of Thrones hay đam mê cuộc thi những người đàn ông khỏe nhất hành tinh, hẳn bạn sẽ biết tới Harpo Julius Johnson, lực sĩ người Iceland, được gọi là thần Thor, sở hữu chiều cao lên tới 2,06 m, đảm nhận vai diễn ngọn núi trong phim và là người đàn ông mạnh nhất 2018. Dù cao như vậy, song thần Thor chưa là gì nếu so với đồng nghiệp Oliver Ritter, lực sĩ người Hà Lan, có chiều cao tới 2m18 và nặng 150 kg. Vận động viên Hà Lan được coi là lực sĩ cao nhất thế giới và cơ thể trông không khác gì một tòa tháp với lời nhắn nhủ đừng mà đến gần. Cứ tưởng tượng nếu chẳng may đối mặt với người khổng lồ này thì liệu rằng có bao nhiêu phần trăm chúng ta có thể an toàn rời đi? Câu trả lời của bạn là gì? Hãy comment trong phần bình luận cho mình biết nhé! Rumeysa Gezi, cô gái cao nhất thế giới. Nếu Masiko Ring là cô gái có đôi chân dài nhất thế giới, thì Rumeysa Gezi là cô gái cao nhất thế giới khi sở hữu chiều cao 2,15 m tính đến ngày 23 tháng 5 2021. Bên cạnh đó, cô cũng giữ các kỷ lục Guinness khác như người phụ nữ có bàn tay lớn nhất, ngón tay dài nhất và lưng dài nhất. Chắc chắn khi đi bên cạnh cô nàng, chúng ta sẽ hóa thành những người lùn một cách bất đắc dĩ. Theo tổ chức kỷ lục Guinness Thế giới, chiều cao phi thường của Rumeysa Gezi là do hội chứng Weaver, chứng bệnh khiến cơ thể tăng trưởng kỳ lạ, cùng nhiều điều bất thường khác gây ra. Thế nhưng vượt lên trên mọi sự kỳ thị, khó khăn do cơ thể khổng lồ của mình mang lại, đến hiện tại, Rumeysa Gezi đã có công việc ổn định trong lĩnh vực công nghệ ở Mỹ. Aurora Satoshi, võ sĩ sumo nặng nhất thế giới.
Nhắc đến sumo, hẳn là các bạn sẽ nghĩ ngay đến những võ sĩ siêu to khổng lồ với trọng lượng lên đến hàng trăm ký. Với những thế dậm chân và những cú đẩy kinh hồn. Trong lịch sử võ sumo đã có không ít võ sĩ được cả thế giới biết đến. Và cái tên có thể nhắc đến đầu tiên chính là Aurora Satoshi. Mặc dù đã giải nghệ vào năm 2018, nhưng vận động viên đô võ gốc Nga sinh năm 1983 này vẫn được nhiều người biết đến là võ sĩ nặng nhất mọi thời đại, với cân nặng 292,6 kg vào thời kỳ đỉnh cao của sự nghiệp. Đừng nghĩ những người này mập mà yếu, cơ thể của họ nhiều mỡ thật, nhưng bên dưới lớp mỡ đó là cơ bắp cực kỳ mạnh mẽ. Bị họ đẩy một cái thôi, chắc là văng xa tới giải ngân hà đấy. Người khổng lồ nào trong video này làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!